Quý vị và các bạn thân mến, hiện nay rất đông đảo Phật tử đã được tiếp cận những giáo lý Phật Pháp, thiền tập, thông qua những buổi pháp thoại rất ý nghĩa, nhiều giá trị nhân văn và vô cùng sâu sắc của các vị tiến sĩ Phật học. Trong số đó, có 3 vị thượng tọa rất nổi tiếng cùng sinh vào giữa thập niên 70, đang được đông đảo Phật tử trong nước và ngoại quốc kính trọng, yêu mến. Đó là Thượng tọa Thích Phước Tiến, Thượng tọa Thích Thiện Xuân và Thiền sư Thích Minh Niệm. Qua bài viết này, kênh YouTube Tôn giáo Phật giáo sẽ giúp quý vị cùng tìm hiểu về thân thế, quá trình tu hành và những thành công trong đạo nghiệp của top 3 tiến sĩ Phật học nói trên, thông qua nội dung chi tiết trong video sau đây. Thứ nhất, tiểu sử bản thân, đạo nghiệp tu hành cùng những thành công của Thượng tọa Thích Phước Tiến. Thượng tọa Thích Phước Tiến có thế danh là Lê Thanh Tròn, thầy sinh vào năm 1974 tại xã Thiện Mỹ, huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long. Hiện chưa rõ thông tin ngày tháng sinh của thầy cụ thể. Thượng tọa được sinh ra và lớn lên trong một gia đình trí thức bình thường ở Vĩnh Long. Cha mẹ của thầy Phước Tiến là những người vô cùng yêu thương con cái và luôn mong muốn tạo điều kiện ăn học tốt nhất dành cho các con của mình. Trong quá trình trưởng thành từ lúc nhỏ cho tới thiếu niên, Thượng tọa Thích Phước Tiến đã sớm bộc lộ căn cơ, bén duyên với Phật Pháp. Thầy trở nên yêu mến và muốn gắn bó với con đường tu tập, tu hành để có thể cứu khổ cứu nạn, giúp đỡ chúng sinh. Do đó mà Thượng tọa đã bắt đầu làm công quả tại chùa, ăn chay trường để sớm bước đến con đường xuất gia tu hành. Năm 1988, Thượng tọa Thích Phước Tiến chính thức xuất gia tu học ở Tổ đình Phước Hậu. Lúc đó được thầy trụ trì là Hòa thượng Thích Hoàn Phú hướng dẫn và chỉ dạy thầy trực tiếp. Với tố chất và khả năng học tập tốt của bản thân, thầy đã thực hiện và hoàn thành xuất sắc chương trình giảng sư cao cấp vào năm 2004. 2 năm sau, vào năm 2006, Thượng tọa Thích Phước Tiến đã được cử đi tu học tại Ấn Độ. Thầy đã bảo vệ thành công luận văn với bằng thạc sĩ xuất sắc và hoàn thành chương trình cao học vào năm 2008. Kế đến, vào cuối năm 2016, Thượng tọa Thích Phước Tiến còn tiếp tục chương trình học tập cao hơn. Thầy bảo vệ luận án thành công và chính thức nhận bằng tiến sĩ Phật học. 3 năm sau, vào tháng 12 năm 2019, thầy Thích Phước Tiến chính thức được Giáo hội Phật giáo Việt Nam tấn phong lên hàng giáo phẩm thượng tọa. Đây là một vinh dự vô cùng tuyệt vời, dành cho những vị thượng tọa có học vấn uyên thâm và thành tích đặc biệt xuất sắc. Hiện tại, Thượng tọa Thích Phước Tiến đang đảm nhận chức danh Phó Tổng Thư ký Viện Nghiên cứu Phật học, Ủy viên Ban Hoằng pháp Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam, Phó Ban Hoằng pháp Phật giáo Thành phố Hồ Chí Minh. Thượng tọa Thích Phước Tiến cũng đang giữ cương vị là Chủ tịch Quỹ từ thiện của Tu viện Tường Vân, được chính thầy sáng lập nên vào năm 2016. Quỹ từ thiện này do Thượng tọa sáng lập chính là một cầu nối để giúp cho các nhà hảo tâm, các chư tăng ni và Phật tử gần xa có thể đóng góp công đức để giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn đặc biệt trong xã hội. Hiện nay, Thượng tọa Thích Phước Tiến đang cư ngụ và tu hành tại Tu viện Tường Vân, có địa chỉ tọa lạc tại số 128, đường Nguyễn Hữu Trí, khu phố 5, thị trấn Tân Túc, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh. Đồng thời, thầy còn là trụ trì của chùa Nhị Mỹ, có địa chỉ tọa lạc tại xã Thiện Mỹ, huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long. Tu viện Tường Vân đã được thầy Thích Phước Tiến cùng các Phật tử và nhân dân đóng góp trùng tu tôn tạo lại và chính thức được khánh thành vào năm 2010. Từ đó cho đến nay, Tu viện Tường Vân đã trở thành một trong những tu viện lớn nhất của cả nước, được đông đảo chư tăng ni và Phật tử biết tới, tìm về mỗi năm để học tập, tu hành. Đặc biệt, tại Tu viện Tường Vân, Thượng tọa Thích Phước Tiến thường hay tổ chức rất nhiều khóa tu với đa dạng chủ đề, rất phù hợp với nhiều lứa tuổi như trẻ em, học sinh cho tới những người trưởng thành như sinh viên, công nhân, công chức và những người lao động. Trong tu viện đều có đầy đủ các lớp học giáo lý nhà Phật chuyên sâu dành cho chúng tăng, ni và Phật tử. Hầu như những khóa tu trong năm tổ chức tại Tu viện Tường Vân đều được đông đảo chư tăng, ni và Phật tử ở khắp mọi miền đất nước quan tâm và đăng ký tham gia. Đây chính là thành quả to lớn được tạo nên nhờ bàn tay của Thượng tọa Thích Phước Tiến. Thầy đã tạo ra sức hút to lớn bởi sự ân cần, từ bi, cùng với tri thức uyên thâm trong Phật Pháp của mình, thông qua những bài giảng mang đầy ý nghĩa và giá trị nhân sinh. Bên cạnh là một giảng viên, tiến sĩ Phật học, Thượng tọa Thích Phước Tiến từng đảm nhận nhiều chức vụ quan trọng trong Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Hoạt động giảng Pháp là một trong những công việc được Thượng tọa Thích Phước Tiến vô cùng yêu thích, duy trì và dành rất nhiều thời gian, tâm huyết mỗi khi thực hiện. Thầy đã đến thuyết giảng Phật Pháp tại nhiều ngôi chùa lớn nhỏ trong nước và cả ở nước ngoài. Theo như số liệu thống kê hiện nay cho thấy,
số lượng bài giảng của Thượng tọa Thích Phước Tiến đã được thực hiện và lưu trữ trên các phương tiện thông tin đại chúng đã lên tới hơn 1.000 bài giảng, với đa dạng các chủ đề về các kiến thức Phật học, ứng dụng của Phật Pháp trong đời sống, gia đình, xã hội, quy luật nhân quả, báo ứng. Các bài giảng của Thượng tọa Thích Phước Tiến thường được rất nhiều chư tăng, ni vào Phật tử vô cùng yêu mến, bởi phong cách thuyết pháp rất mộc mạc, giản dị nhưng lại rất gần gũi, dễ hiểu. Cho dù thầy có nói về bất cứ khía cạnh nào đi chăng nữa, thì thầy đều có một phong cách nói chuyện rất vui nhộn, hóm hình, giúp người nghe cảm thấy rất dễ hiểu về những kiến thức vô biên trong đạo Phật. Thứ hai, tiểu sử bản thân, quá trình tu hành và đạo nghiệp của Thượng tọa Thích Thiện Xuân. Thượng tọa Thích Thiện Xuân có thế danh là Nguyễn Văn Sườn. Thầy sinh vào ngày 30 tháng 4 năm 1975 tại xã Phú Hòa Đông, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh. Thầy sinh ra và lớn lên trong một gia đình nông dân nghèo có đến 8 người con. Thế nhưng các thành viên trong gia đình thầy lại vô cùng tín tâm Phật Pháp, đều là những người hướng thiện, luôn thích làm điều tốt để giúp đỡ người khác. Nhờ đó mà ngay từ thuở nhỏ, thầy đã bộc lộ căn duyên đối với đạo Phật. Ngày 15 tháng 1 năm 1995, khi đó Thượng tọa Thích Thiện Xuân được 20 tuổi, thầy đã chính thức xuất gia và tu tập tại chùa Linh Sơn, ở địa chỉ ấp Phú Lợi, xã Phú Hòa Đông, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh. Ngày 15 tháng 1 năm 1997, Thượng tọa Thích Thiện Xuân bắt đầu nhập học lớp sơ cấp Phật học tại chùa Thiên Minh, phường Phước Bình, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh. Ngày 2 tháng 4 năm 1997, Thượng tọa Thích Thiện Xuân bắt đầu nhập học lớp bổ túc trung học. Đến ngày 19 tháng 8 năm 1999, thầy đã hoàn thành xuất sắc kỳ thi tốt nghiệp trung học tại Trung tâm Giáo dục Thường xuyên ở quận 9, thành phố Hồ Chí Minh. Ngày 17 tháng 3 năm 1999, Thượng tọa Thích Thiện Xuân đã tốt nghiệp sơ cấp Phật học thành phố Hồ Chí Minh. Từ năm 2000 đến năm 2004, Thượng tọa Thích Thiện Xuân tốt nghiệp cử nhân ngữ văn chuyên ngành Hán Nôm tại Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn. Từ năm 2001 đến năm 2004, Thượng tọa Thích Thiện Xuân đã tốt nghiệp trung cấp Phật học khóa 3 tại chùa Vĩnh Nghiêm, thuộc phố Nam Kỳ Khởi Nghĩa, phường 7, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh. Ngày 4 đến ngày 6 tháng 4 năm 1998, Thượng tọa Thích Thiện Xuân đã tỏ giới Sari tại chùa Ấn Quang, tọa lạc số 243, đường Sư Vạn Hạnh, phường 9, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh. Ngày 1 đến ngày 3 tháng 6 năm 2001, Thượng tọa Thích Thiện Xuân đã tỏ giới tỳ kheo tại chùa Phổ Quang, thuộc phường 2, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh. Từ năm 2005 đến năm 2009, Thượng tọa Thích Thiện Xuân đã tốt nghiệp cử nhân Phật học tại Học viện Phật giáo Việt Nam. Từ năm 2012 đến năm 2014, tại Học viện Phật giáo Việt Nam, thành phố Hồ Chí Minh, Thiền viện Vạn Hạnh, tại số 750, đường Nguyễn Kiệm, phường 4, quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh. Thượng tọa Thích Thiện Xuân đã hoàn thành xuất sắc khóa học thạc sĩ Phật học. Từ năm 2013 đến năm 2016, Thượng tọa Thích Thiện Xuân đã trở thành nghiên cứu sinh của trường IF Uriel State University và hoàn tất luận án tiến sĩ chuyên ngành giáo dục. Từ năm 2016 cho đến nay, Thượng tọa Thích Thiện Xuân đã trở thành Ủy viên Ban Hoằng pháp Trung ương thuộc Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Thượng tọa Thích Thiện Xuân hiện còn đang là Phó Văn phòng phía Nam Ban hướng dẫn Phật tử Trung ương thuộc Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Hiện nay, Thượng tọa Thích Thiện Xuân đang làm trụ trì tại tu viện Linh Thứu, tọa lạc tại ấp Phú Hiệp, xã Phú Hòa Đông, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh. Tu viện Linh Thứu trước đây là một ngôi chùa của gia đình Phật tử Cao Thị Vân đã nhất tâm xây dựng trước năm 1975. Sau đó gia đình Phật tử dâng cúng cho Thượng tọa Thích Thiện Xuân vào năm 2009. Tu viện được Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh chấp nhận cho tu viện Linh Thứu gia nhập giáo hội kể từ ngày 23 tháng 1 năm 2015. Thượng tọa Thích Thiện Xuân là một thầy tu với trái tim nhân hậu, từ bi thánh thiện. Thầy đã dành hết tâm trí và sức lực vì lợi ích của đại chúng mà không màng hư danh, vật chất cho riêng bản thân mình. Trong suốt hàng chục năm qua, vào những dịp lễ hội lớn của Phật giáo, Thượng tọa Thích Thiện Xuân luôn tổ chức những khóa tu, những buổi thuyết giảng Phật Pháp với mong muốn đạo đời luôn luôn được gắn kết. Thầy phân tích cho chúng Phật tử những việc nên làm và việc không nên làm. Ngoài ra, thông qua những buổi thuyết giảng, thầy còn tuyên truyền vận động các tín đồ Phật tử thực hiện tốt trách nhiệm của một người công dân Việt Nam, sống và làm việc luôn theo đúng pháp luật, tích cực tham gia những hoạt động có ý nghĩa do địa phương tổ chức phát động.
Với những cống hiến hết mình không biết mệt mỏi của thầy, Thượng tọa Thích Thiện Xuân nhiều lần được Ban hướng dẫn Phật tử Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam, Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam, thành phố Hồ Chí Minh trao tặng bằng tuyên dương công đức và được Ủy ban Nhân dân huyện Củ Chi trao tặng giấy khen. Đó chính là những lời cảm ơn chân thành của đồng bào, lời cảm ơn của chúng Phật tử, cũng như sự ghi nhận những tri ân sâu sắc của nhiều cơ quan, ban ngành, đoàn thể trước tấm lòng cao cả từ bi, hỷ xả của Thượng tọa Thích Thiện Xuân. Thứ ba, tiểu sử bản thân, quá trình xuất gia và đạo nghiệp của Thiền sư Thích Minh Niệm. Thiền sư Thích Minh Niệm có thế danh là Lê Quốc Triều, thầy sinh vào năm 1975 ở huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang. Thầy vốn được sinh ra và lớn lên trong một gia đình có truyền thống làm nghề nông lâu năm. Trong suốt quãng thời gian niên thiếu của mình, thầy chủ yếu sinh sống tại huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang mà không đi bất cứ nơi nào khác. Vào năm 1992, khi Thiền sư Thích Minh Niệm đã tròn 17 tuổi, ngay sau khi tốt nghiệp cấp trung học phổ thông, thầy đã chính thức xuất gia tu tập và nghiên cứu tư tưởng Phật giáo Đại thừa tại Phật học viện Huệ Nghiêm, thành phố Hồ Chí Minh. Khi này thầy có pháp danh là Minh Niệm. Tại đây, thầy không chỉ được thọ giáo rất nhiều kiến thức sâu rộng của tư tưởng Phật giáo Đại thừa, mà còn được dìu dắt bởi những vị hòa thượng uyên bác, giúp ích cho thầy rất nhiều trên hành trình tu tập, hành đạo của bản thân. Tuy nhiên, cuộc đời mỗi người không ai có thể đoán trước, chỉ không lâu sau khi đã xuất gia, Thiền sư Thích Minh Niệm đã phải nhận một thông tin cực kỳ đau buồn. Đó là cả cha và mẹ của thầy đều mất cùng một lúc do tai nạn giao thông. Đây là một nỗi đau cực kỳ to lớn mà không ai có thể chịu đựng được. Đứng trước nỗi đau và mất mát khủng khiếp nhất của đời người này, Thiền sư Thích Minh Niệm đã hoàn toàn bị gục ngã, đau khổ. Thầy đã nhận thấy rằng, dù bản thân mình đã trải qua quá trình tu thân học đạo, thế nhưng lại chưa thực sự bước vào con đường chuyển hóa, tu hành chính quả để có thể vượt qua nỗi đau. Điều này sau đó đã được Thiền sư Thích Minh Niệm nhắc đi nhắc lại khá nhiều lần trong các buổi thuyết giảng Phật Pháp do chính thầy tổ chức, để từ đó các chư Phật tử và tăng ni có thể hiểu được hành trình vượt qua nỗi đau. Trong đó điều trước hết là bản thân mình cần phải thực sự đối diện với nó. Sau khi Thiền sư Thích Minh Niệm đã đối diện với nỗi đau lớn, đó là mất cùng lúc cả cha lẫn mẹ, thầy quyết định tìm đến với thiền. Thầy đã tiếp cận với dòng thiền của Thiền sư Ajahn Chah, ngay từ những bài học cơ bản nhất về tứ niệm xứ. Đây cũng chính là thời điểm mà thầy cảm thấy bản thân mình giống như đang sống lại từng ngày và bắt đầu quá trình tu hành đích thực mà trước đó thầy chưa từng được trải nghiệm. Năm 1992, Thiền sư Thích Minh Niệm bắt đầu xuất gia và tu học tại Phật học viện Huệ Nghiêm, thành phố Hồ Chí Minh. Tại đây, thầy đã tiếp thu được những tư tưởng truyền thống Phật giáo Đại thừa. Năm 2001, Thiền sư Thích Minh Niệm sang Pháp tu học dưới sự truyền dạy của Thiền sư Thích Nhất Hạnh. Thầy đã được thực hành dòng thiền hiện pháp lạc trú. Từ đó thầy đã chính thức bước lên con đường thiền tập. Năm 2005, Thiền sư Thích Minh Niệm bắt đầu bước sang thực hành thiền Vipassana, dòng quán tâm, dưới sự dẫn dắt của Thiền sư Sayadaw U Teranija, ngay tại Mỹ. Năm 2010, Thiền sư Thích Minh Niệm đã cho ra xuất bản một cuốn sách đầu tay viết về tâm lý, có tên là Hiểu về trái tim. Đây được xem như là một hiện tượng, vì nó là cuốn sách có nội dung tâm lý đầu tiên của người Việt, đã được bán chạy nhất trong nhiều năm cho đến tận bây giờ. Cuốn sách này được dịch sang nhiều thứ tiếng khác nhau và từng được bình chọn là cuốn sách được nhiều người yêu thích nhất. Năm 2011, thầy đã tự mình thực hiện một hành trình tu bụi. Thầy đi bộ qua 25 tiểu bang lớn nhỏ trên khắp nước Mỹ. Trong quãng thời gian 3 năm đó, thầy chủ yếu sống một mình nơi hoang dã và làm tình nguyện viên ở một số trung tâm trị liệu tâm lý và các nông trại hoa màu. Năm 2014, Thiền sư Thích Minh Niệm quay trở lại Việt Nam. Với những kiến thức đạt được trong quá trình tu tập, thầy đã chia sẻ cho nhiều trường đại học, doanh nghiệp lớn nhỏ, phương thức trị liệu tâm lý và khai sáng tâm trí bằng thiền tập trên khắp đất nước. Năm 2015, sau khi về nước được một thời gian, tại bản Hoa Anh Đào, ở Bảo Lộc, Lâm Đồng, thầy đã sáng lập ra trung tâm hàm dưỡng tâm hồn và rèn luyện kỹ năng sống. Đây chính là nơi chữa lành những vết thương tâm hồn, là một địa chỉ vô cùng tin cậy cho nhiều tăng ni, Phật tử mỗi khi tìm đến. Đồng thời đây cũng chính là nơi huấn luyện kỹ năng cho những chuyên gia về tâm lý trị liệu, chuyên phục vụ cho xã hội cộng đồng. Năm 2016, Thiền sư Thích Minh Niệm tiếp tục xuất bản cuốn sách thứ hai có tên là Làm Như Chơi. Đây cũng là một trong những cuốn sách của thầy được bán chạy nhất. Năm 2021, thầy đã cho khởi động dự án đào tạo chuyên gia thiền tâm lý trị liệu tại Đà Lạt, Lâm Đồng. Đây là mô hình mang tính đột phá cao,
hoàn toàn mới mẻ. Vì mô hình này giúp đào tạo các nhà chữa lành tâm lý bằng cách thiền tập, chuyển hóa và khai sáng bản thân trong suốt 2 năm liên tục. Thiền sư Thích Minh Niệm và cộng đồng miền tỉnh thức thời gian gần đây phát triển nhiều dự án mang tính nuôi dưỡng tâm hồn, giúp đại chúng khắp xa gần nâng dậy tinh thần, nhất là trong bối cảnh cả nhân loại đang đứng trước một trận đại dịch Covid-19 mà chưa thể chấm dứt hoàn toàn. Điển hình có thể kể đến các dự án như là các chuỗi radio, nâng dậy tâm hồn, bình yên giữa biến động và Chỉ tình thương ở lại được thường xuyên phát sóng trên kênh YouTube và Spotify. Do đó mà các vị độc giả hoàn toàn có thể tìm xem lại trên mạng Internet một cách dễ dàng. Tác phẩm đầu tay Hiểu về trái tim của Thiền sư Thích Minh Niệm đã được ra mắt vào năm 2011. Đây hoàn toàn không phải là một tác phẩm có nội dung chuyên về thuyết giảng các giáo lý của Phật Pháp, mà đó là một tác phẩm được thầy chuyên đề cập tới những vấn đề rất đời thường, nhiều điều trăn trở suy nghĩ nhưng mà lại cực kỳ nhân sinh, ít nhiều bất cứ ai cũng đã từng phải trải qua trong cuộc đời. Tác phẩm Hiểu về trái tim giúp truyền đạt những suy ngẫm, lý giải về hạnh phúc, tình yêu, khổ đau, cô đơn, yếu đuối tuyệt vọng, đủ tất cả những hỉ nộ ái ố của đời người đã được diễn giải dưới góc nhìn của một nhà tu hành, bằng cách lý giải dễ hiểu, cùng với lối hành văn gần gũi, khiến người đọc khi được đối diện với những vấn đề được khắc họa trong cuốn sách, giống như đang cảm thấy nút thắt được gỡ bỏ, biết cách chấp nhận, để thấy mọi sự vật, sự việc, qua đó tâm hồn mới trở nên nhẹ nhàng, thanh thản hơn. Đến năm 2016, Thiền sư Thích Minh Niệm tiếp tục cho ra đời cuốn sách thứ 2 của mình mang tựa đề Làm như chơi. Đây là cuốn sách đã nối tiếp những thành công của cuốn sách đầu tiên Hiểu về trái tim. Cuốn sách thứ 2 này cũng sử dụng một lối hành văn vô cùng đơn giản, xúc tích, ngắn gọn và giản dị, phù hợp với tất cả mọi đối tượng độc giả trên cả nước. Hiện cuốn sách này đang được rất nhiều độc giả trẻ tuổi đang trên con đường tu thân, làm quen với thiền và tìm hiểu về Phật giáo vô cùng yêu thích và sử dụng để làm tài liệu hàng ngày. Bên cạnh đó, mặc dù Thiền sư Thích Minh Niệm hiện đang sống định cư ở Mỹ, thế nhưng thầy lại rất nổi tiếng và được yêu mến bởi nhiều độc giả, chư tăng ni và Phật tử đang sinh sống ở trong và ngoài nước, mỗi khi được theo dõi thầy qua những bài giảng, những buổi pháp thoại được đăng tải trên YouTube, Facebook và nhiều phương tiện thông tin đại chúng khác. Nội dung video trên kênh Tôn giáo Phật giáo đến đây xin phép được khép lại. Nếu thấy video hay xin các bạn hãy nhấn like, bình luận và chia sẻ để lan tỏa nội dung video này tới cộng đồng. Quý vị và các bạn nhấn đăng ký kênh và nhấp vào biểu tượng chuông dưới góc phải màn hình để nhận được thông báo những video tải lên mới nhất. Cảm ơn quý vị và các bạn.